phẩm là yếu tố hỗ trợ cuộc sống của chúng ta, phía sau đó là một hệ thống phân phối khổng lồ. Khi các doanh nghiệp mở rộng ra thị trường quốc tế, mạng lưới phân phối thực phẩm cũng vượt qua biên giới quốc gia, lan tỏa từ thành phố này tới thành phố khác. Việc kiểm soát nhiệt độ một cách nghiêm ngặt là điều tất yếu trong vận chuyển thực phẩm. Việc sử dụng xe tải đông lạnh giúp quản lý nhiệt độ sản phẩm một cách tối ưu, từ đó giảm thiểu thiệt hại đến thực phẩm và duy trì chất lượng. Điều này giúp phòng tránh rủi ro về sức khỏe và giảm thiểu đáng kể lượng thực phẩm bị thất thoát. Xe tải đông lạnh của Topre giữ cho thực phẩm luôn ở nhiệt độ lý tưởng, đảm bảo độ tươi ngon. Qua việc giảm lượng thực phẩm thất thoát, chúng tôi nâng cao hiệu quả toàn bộ chuỗi phân phối và hỗ trợ nguồn cung ứng thực phẩm trên toàn thế giới. Topre hiện đang giữ thị phần số 1 tại Nhật Bản, vượt qua các đối thủ nhờ thế mạnh tự sản xuất đồng bộ, thiết bị làm lạnh và thùng xe. Chúng tôi cung cấp dịch vụ hỗ trợ trọn gói từ tư vấn bán hàng, sản xuất cho đến dịch vụ hậu mãi. Chúng tôi cũng đề xuất các dòng xe tải đông lạnh phù hợp nhất với nhu cầu đa dạng của khách hàng. Ở nhiều thị trường nước ngoài, việc sử dụng xe tải đông lạnh vẫn còn hạn chế. Khi áp dụng xe tải đông lạnh của Topre, các doanh nghiệp có cơ hội nâng cao năng lực cạnh tranh, củng cố độ tin cậy trong khâu vận chuyển thực phẩm. Điều này không chỉ giúp cắt giảm lượng thực phẩm thất thoát, nâng cao lòng tin của người tiêu dùng, mà còn mang lại lợi thế cạnh tranh bền vững cho doanh nghiệp. Việc sử dụng vật liệu cách nhiệt XPS hiệu suất cao giúp xe có khả năng giữ lạnh vượt trội. Tính năng cách nhiệt xuất sắc này làm tăng hiệu quả giữ nhiệt, giữ lạnh, hạn chế tối đa sự dao động nhiệt độ trong quá trình vận chuyển. Qua đó, bảo toàn chất lượng sản phẩm tới mức tối đa. Điểm nổi bật nhất của xe tải đông lạnh Topre chính là hệ thống làm lạnh tiên tiến. Hệ thống này kiểm soát chính xác nhiệt độ bên trong xe, giúp giữ thực phẩm luôn ở điều kiện tối ưu, kể cả trong quá trình vận chuyển đường dài. Sau khi hoàn tất quy trình sản xuất, tất cả các xe đều được kiểm tra chất lượng nghiêm ngặt. Tại công ty Topre, các bài kiểm tra về kiểm soát nhiệt độ và độ bền được thực hiện kỹ lưỡng nhằm đảm bảo sản phẩm đạt độ tin cậy cao. Các bài kiểm tra sẽ được lặp lại nhiều lần cho đến khi xe đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn chất lượng đặt ra. Như vậy, các xe tải đông lạnh của Topre được giao đến tay khách hàng với sự đảm bảo về chất lượng. Hiệu suất của xe cũng được đánh giá cao trong ngành công nghiệp thực phẩm ở nhiều quốc gia trên thế giới. Công ty Topre không ngừng đổi mới công nghệ mỗi ngày để mang đến sự an tâm và tin cậy cho khách hàng. Với chất lượng và năng lực kỹ thuật đã được khẳng định tại Nhật Bản, chúng tôi sẽ tiếp tục vươn mình và chinh phục thị trường toàn cầu. Hãy cùng nhau tạo dựng một tương lai bền vững với xe tải đông lạnh Topre, giải pháp mang lại giá trị mới cho ngành vận chuyển hàng hóa.